Mọi sự trên đời đều có nhân duyên của nó. Nếu ta không gieo nhân thì hôm nay đâu có quả. Bạn thử nghĩ xem, nếu hôm nay người ta mang đau khổ cho bạn, bạn lại trả thù người ta bằng cách làm người ta đau khổ lại. Như vậy, đau khổ chồng lên khổ đau, thì đời đời kiếp kiếp, khổ đau cứ theo ta hoài, không bao giờ chấm dứt. Để hóa giải nghiệp quá khứ, chúng ta phải huân tập tâm từ bi thật miên mật mới có được kết quả tốt. Trong phim Tây Du Ký có đoạn Hồng Hài Nhi phun lửa, nước thế gian không thể dập được, phải nhờ tới nước cam lộ của Bồ Tát. Lửa của Hồng Hài Nhi thể hiện lòng sân, lòng thù hận của con người thế gian. Nước cam lộ của Bồ Tát thể hiện lòng từ bi của chư Thánh, chư Phật, chư Bồ Tát. Có một câu chuyện về chú lừa như thế này. Có một chú lừa đang chạy chơi tung tăng rất vui vẻ. Bỗng nhiên chú bị sa vào một cái hố. Cái hố rất sâu, chú kêu la lên để cầu cứu. Người chủ của chú và những người dân làng chạy đến cái hố. Họ tìm cách để đưa chú lên, nhưng không thể nào được. Cái hố đó quá sâu. Cuối cùng họ lấy đá ném xuống cái hố để chôn sống chú lừa, vì họ không muốn thấy người chủ của chú đau khổ khi nghe tiếng kêu gào cầu cứu của chú lừa. Chú lừa đau khổ nhìn người chủ của mình và những người dân làng với ánh mắt tuyệt vọng, như muốn hỏi: tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Chú kêu gào trong sự thất vọng và cay đắng. Thế rồi chú nhìn những viên đá đang rơi xuống và chợt lóe lên một tia hy vọng. Chú nghĩ tại sao mình không bước lên những viên đá kia để leo lên khỏi cái hố nhỉ? Thế là chú bắt đầu từng bước dẫm lên những viên đá, và cuối cùng chú đã lên khỏi cái hố sâu đó trong sự ngưỡng mộ của tất cả mọi người xung quanh. Bài học qua câu chuyện trên là những viên đá ném xuống với mục đích để giết hại chú lừa, đó lại chính là những cơ hội để giúp chú lừa thoát thân. Chúng ta cũng vậy. Những người mang đến nghịch cảnh cho ta là họ đang giúp ta vươn lên. Họ tạo cho ta một cơ hội để trả nghiệp quá khứ mà ta đã từng gây tạo. Và đó cũng là cơ hội cho ta để thực hành tâm từ bi. Khi nghịch cảnh đến mà ta vẫn giữ được sự im lặng trong tình thương yêu, thì ngay lúc đó trong ta đang phát ra một năng lực vô hình. Đó chính là đạo hạnh. Sức mạnh của lòng từ bi, đạo hạnh sẽ theo ta đến vô lượng kiếp về sau. Và đó cũng là bàn đạp cho ta tăng tiến trên con đường tu hành theo chánh pháp. Hoa sen chỉ tỏa hương sắc nơi bùn xỉn. Đức hạnh của con người cũng nên được huân tập trong nghịch cảnh mà thành. Xin tâm con thương hết cả những người ghét con, thậm chí đã đưa con vào khốn cùng đau khổ. Xin vượt qua thù hận để mãi mãi về sau oan trái chẳng theo nhau, lòng an vui thanh thản. Trong đời, dù là người lương thiện, tốt bụng hay giàu sang, thì ai cũng phải đối diện với những nghịch cảnh, những sự việc hoàn toàn trái ngược với ý muốn của mình. Nhưng đó là điều rất đổi bình thường, mà có khi sau này ngẫm nghĩ lại, chúng ta sẽ phải cảm ơn nghịch cảnh. Trong quyển Những Bước Thăng Trầm, Ngài Narada có nói một câu: dù chúng ta có sống một đời sống trong sạch như một vị Phật, nhưng chúng ta không thể tránh được sự thị phi và nguyền rủa. Trái ý nghịch lòng là những điều luôn diễn ra trong cuộc đời này. Và khi đối diện trước những vấn đề ngoài ý muốn, chúng ta thường hay buồn phiền, chán nản, bỏ cuộc hay sân hận, than trách số phận, ông trời bất công bạc bẽo. Tuy nhiên, mọi thứ trong cuộc đời này đều không vận hành theo ý nghĩ của chúng ta. Chúng có quy luật riêng và có lý do để đến. Một người có cách nhìn cởi mở và tích cực sẽ thấy dễ chịu, thoải mái hơn, xem đó là động lực mình chinh phục và bước gần hơn đến mục tiêu của mình. Như một công thức chung, đa phần những người dám đương đầu và vượt qua nghịch cảnh là những người thành công, bởi nghịch cảnh sẽ giúp con người đó trưởng thành, mạnh mẽ hơn rất nhiều. Tuy rằng không ai mong cầu nghịch cảnh xảy ra với mình, nhưng nghịch cảnh lại là bước đệm cho sự thay đổi một điều gì đó bên trong con người hay cuộc sống của họ. Cũng như khi cơn lũ đi qua,
sẽ để lại một khối lượng lớn phù sa để cây cối được phát triển tốt hơn. Chúng ta thấy những vật quý giá không bao giờ xuất hiện ở giữa đường, mà chúng thường ở trong rừng sâu, núi thẳm. Ngày xưa, để có được những viên ngọc trai, người ta phải lặn sâu xuống dưới đại dương để tìm những con trai có hạt cát rơi vào trong vỏ. Khó khăn muôn trùng và xác suất để có được những viên ngọc trai là không cao, nhưng họ có thể phải đánh đổi cả tính mạng. Hay trong những bộ phim cổ trang mà chúng ta đã từng được xem, những bí kíp võ lâm, những vật quý hiếm thường được cất giấu ở những nơi hiểm trở, khó tìm thấy. Vì sao? Bởi tạo hóa hay con người luôn muốn những thứ đó chỉ xứng đáng được sở hữu từ những con người có nghị lực phi thường. Còn những thứ tầm thường, quá dễ dàng có được thì làm sao có giá trị cao. Cho nên, những nơi khó khăn gây cho ta nhiều cản trở, đó lại là những nơi có những cái gì đó đặc biệt. Nhiều người thắc mắc rằng, vì sao Đức Phật lại sinh ra ở đất nước nghèo nàn như Ấn Độ, mà lại không sinh ra ở một nơi giàu có, sung sướng? Cũng như anh hùng chỉ xuất hiện khi thời thế loạn lạc. Không có loạn lạc thì không có một trang anh hùng nào, vì nếu có thì xã hội cũng không ai cần đến. Cho nên, một bậc vĩ nhân như Đức Phật chỉ có thể có mặt ở nơi mà con người đang rơi vào tận cùng của sự khổ đau, nhiều oan trái để giải quyết đau khổ ấy. Cho nên trong kinh đề cập là Đức Phật Di Lặc sẽ ra đời trong bối cảnh con người phải đến giai đoạn khổ đau cùng cực, cần có một người nào đó để thay đổi. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Vì thế, sự cùng cực của khổ đau, cùng cực của một cái gì đó là lý do để bắt đầu thay đổi, và nó lại là cơ hội cho tất cả chúng ta. Vậy tại sao Thiên Chúa lại được sinh ra ở trong một chiếc máng cỏ? Ngài ngự ở đó, đúng ra nằm trên đó với nắm rơm và cỏ khô. Ngài nằm đó để chia sẻ thân phận nghèo nàn của con người. Ngài nằm đó để những con người nghèo nàn như các mục đồng, những người thiện tâm như ba vua đến được với Ngài, nhìn Ngài và bồng ẵm Ngài trên tay. Chiếc máng cỏ thật âm thầm, đơn sơ, nghèo nàn, nhưng cũng chính vì cảnh nghèo của Chúa và mẹ Maria đã đem lại cho chiếc máng cỏ có cơ hội được bồng ẵm, được mang lấy Thiên Chúa mặc xác phạm. Cái nghèo của gia đình thánh gia phải chăng cũng chính là hình ảnh của phần đông nhân loại lúc đó. Ngay trong thời đại chúng ta, con số những người nghèo vẫn còn là một con số lớn, số đông, số nhiều. Như vậy, việc Chúa sinh ra làm người chính là để tìm gặp những người nghèo khó vật chất cũng như nghèo khó trong tâm hồn. Điều này đã được nói đến khi Chúa Giêsu bắt đầu rao truyền sứ mạng cứu thế của Ngài. Ngài đã mở lời chúc phúc ngay cho những người nghèo và gọi cái nghèo là lý do để chiếm hữu được nước trời. Quay trở lại câu chuyện về sự ra đời của Đức Phật, Tổ Huệ Năng cũng đã từng nói là Phật Pháp bất ly thế gian giác là như thế, tức là sự giác ngộ được không phải rời thế gian này. Đó là lý do mà muốn đạt đến mục đích giác ngộ, Đức Phật đã phải thị hiện ở cõi Ta Bà và đánh đổi cả sinh mạng của mình khi phải chịu đựng rất nhiều gian khổ. Và đặc biệt nhất là Ngài đã từng tu khổ hạnh nơi rừng già đầy hiểm nguy. Không chỉ có Đức Phật mà hầu như những người thành công đều phải đối diện trước nghịch cảnh và vượt qua được nó. Có lẽ bản lĩnh và ý chí là sự khác biệt rõ rệt giữa người thành công và người thất bại. Người càng chùng bước trước những khó khăn thì sẽ càng trở nên yếu đuối. Đức Phật từng nói trong các kinh là vô ma khảo bất thành đại đạo, tức là không có những chướng duyên nghịch cảnh thì không thể nào thành đạo lớn. Sự khó khăn, gian khổ luôn luôn lúc nào cũng có một cái gì đó để nó tạo cho ta một cơ hội để mình tự hào với những thành quả của mình và trưởng thành lên từ đó. Vì vậy, người xưa cho chúng ta một câu: cảnh khó là nấc thang cho bậc anh tài, là kho tàng của người khôn khéo, nhưng là vực thẳm của người yếu đuối. Hãy luôn
một câu thần chú: thử thách chỉ là thử lòng can đảm của chúng ta, chứ chúng ta không thể nào chết với thử thách được. Vì tâm lý sợ hãi và tưởng tượng mức độ của thử thách mà chúng ta chùng bước với nó, để rồi chúng ta bị lùi lại phía sau. Đừng cho việc thất bại là sự nhục nhã. Trong cuộc đời mỗi người, mỗi cảnh và tất cả mọi người, không phải ai cũng giống nhau. Có người hoàn cảnh này, có người hoàn cảnh khác. Nhưng hãy dặn lòng, dù có thất bại, dù có vấp ngã, thì cũng phải cố gắng đứng lên làm lại cuộc đời, như ông bà xưa từng dặn chúng ta: thua keo này, bày keo khác. Ngày mai dù có ra sao nữa cũng chẳng sao. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Với bất kỳ việc gì, hãy nghĩ đến những hoàn cảnh khó khăn nhất, tận cùng nhất để đưa ra giải pháp xử lý. Để nếu nó thật sự xảy ra, chúng ta sẽ bình tĩnh và biết cách giải quyết hợp lý. Nhưng quan điểm nhiều người lại cho rằng nghĩ đến cái xui thì sẽ xui, nên khi sự việc không hay xảy đến, họ dễ bị sốc, bất ngờ và phản ứng theo bản năng. Sở dĩ những người lớn tuổi họ thường vững chãi hơn tuổi trẻ là vì họ đã trải qua quá nhiều nghịch cảnh, được tôi luyện nhiều nên hình thành nên kinh nghiệm, và vì vậy trong cuộc đời họ lại được vững vàng hơn. Cho nên khi gặp những điều làm trái ý nghịch lòng, những thử thách, chúng ta hãy biến đau thương thành động lực để có những suy nghĩ tích cực rằng một điều đau khổ đến, chúng ta có khổ đau, nó cũng không thay đổi được gì. Nhưng mà đôi khi chúng ta tỉnh táo lạc quan, vững chãi để đối diện, thì lại cải thiện được một vấn đề rất là tốt. Cũng như đường đại diện cho thuận cảnh, ớt đại diện cho nghịch cảnh. Trong một món ăn, không phải đường là ngon và cay là dở. Vị ngọt và vị cay đều có những giá trị riêng của nó. Nên những cảnh trái ý nghịch lòng không hẳn sẽ nhấn chìm cuộc đời của chúng ta, mà nó sẽ làm cho con người của chúng ta bớt kiêu ngạo và háo thắng đi, sẽ nhìn nhận lại một vấn đề tốt hơn và hoàn thiện bản thân mình hơn. Chẳng hạn như một người sống khỏe mạnh hoài, họ sẽ chủ quan về sức khỏe, ăn uống không điều độ. Nhưng khi một cơn bệnh xảy đến, họ sẽ bừng tỉnh lại và chăm sóc cơ thể mình tốt hơn. Hay như những người giàu có, họ ít khi làm từ thiện và thường cho rằng việc đi chùa, tu học là một điều gì đó mê tín, thiếu thực tế. Nhưng khi rơi vào cảnh khổ đau, bần cùng, họ lại tích cực làm thiện, đến chùa để mong muốn cải thiện lại cuộc sống của mình. Tóm lại, khi rơi vào những điều bất như ý hay bị sự ngăn cản của người khác, người học Phật cần phải nhìn nhận thẳng vào vấn đề, tìm cơ hội trong nghịch cảnh để làm chủ tình huống và biết cách xoay chuyển tình thế. Cho nên, khi nhìn nhận lại những thành quả mà mình đã đạt được, nhiều người lại thầm cảm ơn nghịch cảnh, vì nhờ đó chúng ta mới thức tỉnh, mới biết vùng dậy mà thay đổi bản thân mình phù hợp với hoàn cảnh xã hội hơn. Có một câu chuyện như thế này. Những nông dân ở miền Nam Alabama đã quen trồng chỉ mỗi một thứ là cây bông, dùng để se chỉ, dệt vải. Một năm kia, những con sâu bọ đã tàn phá cả vùng. Năm sau nữa, những người nông dân đem nhà cửa của họ đi cầm cố để có tiền và lại tiếp tục trồng cây bông, hy vọng vào một kỳ gặt hái tốt đẹp. Thế nhưng, khi những cây bông bắt đầu mọc, những con sâu bọ đó lại đến và phá sạch hầu hết các cánh đồng. Một số ít những người sống sót qua 2 năm đó đã quyết định trồng thử một thứ mà trước đây họ chưa bao giờ trồng. Đó là cây lạc, tức là đậu phộng. Và kết quả là cây lạc của họ nhanh chóng được thị trường ưa chuộng, đến nỗi lợi tức của năm đó đủ để họ trả hết nợ của 2 năm trước. Kể từ đó, họ trồng cây lạc và rất phát đạt. Và rồi bạn biết những người nông dân đó làm gì không? Họ trích một phần trong tài sản của mình để dựng một đài kỷ niệm ngay giữa trung tâm thành phố để ghi công những con sâu bọ. Bởi nếu không vì những con sâu bọ đó thì họ sẽ không bao giờ khám phá ra cây lạc. Họ sẽ mãi mãi đủ ăn với nghề trồng cây bông từ thế hệ này qua thế hệ khác. Có một bức thư của một thiền sư gửi cho học trò của mình. Con thân mến, cảm ơn con đã từ London gửi thư về cho thầy như đã hứa. Ở Thái Lan, lúc này thời tiết vừa mưa vừa mát vì mùa mưa đang qua
và mùa lạnh đang đến. Thầy gần đây rất bận rộn với việc viết sách giảng dạy và thỉnh thoảng hướng dẫn thiền định. Thầy thấy trong những năm vừa qua, càng ngày càng có nhiều người trẻ hứng thú với việc thực hành thiền định. Thầy sẽ tuần tự nói thêm về điều này. Hôm qua, một học trò đã gọi điện thoại đường dài cho thầy. Lúc nói chuyện, thầy cảm nhận được người đó đang rất khổ sở. Anh ta bắt đầu câu chuyện qua điện thoại bằng lời đề nghị mong thầy giúp anh xóa tan sự khó chịu trong lòng. Có thể con không tin, nhưng dù là một CEO đứng đầu không dưới 50 nhân viên trong công ty do chính mình sáng lập, sở hữu tấm bằng của một trường đại học danh giá ở nước ngoài và điều hành một doanh nghiệp có giá trị 100 triệu bạc Thái, anh ta vẫn không thể kiểm soát cơn giận của chính mình. Chúng ta nên gọi người này là thành công hay thất bại đây? Trở lại câu chuyện, thầy đã khuyên anh ta bình tĩnh lại và nghe thầy nói. Vì đã biết thầy một thời gian dài nên anh ta buộc phải nghe theo. Thầy bảo anh ta giơ bàn tay ra xem 5 ngón có dài bằng nhau không. Thầy nói, nếu con ước ngón cái của mình cũng dài bằng ngón giữa, hay ngón áp út, hay ngón trỏ, thì hẳn là con phải phiền lòng lắm. Anh ta hỏi, vì sao thầy nói vậy? Thầy trả lời, bởi vì đó là một điều trái tự nhiên, nó sẽ không bao giờ thành sự thật. Khi mong muốn của con phi thực tế, thì con chắc chắn sẽ phiền muộn. Con có thể tự hỏi rằng hình dạng 5 ngón tay thì liên quan gì đến chuyện này? Thầy sẽ giải thích ngay sau đây. Nguồn cơn việc giận dữ của anh ta là do một người thuộc cấp đã không hoàn thành đúng hạn một công việc quan trọng. Khi người đó báo cáo là công việc chưa hoàn thành, thì hiển nhiên sau đó sẽ được nghe một bài diễn thuyết dông dài. Bên nào cũng nhấn mạnh lý do của mình, bởi vì cả hai bên đều tự đề cao khả năng của mình và tự cho rằng mình đúng. Người thuộc cấp đó lại có sức ảnh hưởng khá lớn trong công ty. Cuối cùng, người thuộc cấp là người mất bình tĩnh trước tiên. Anh ta buộc miệng nói từ chức và thề sẽ không bao giờ đặt chân vào công ty. Anh ta cũng nhấn mạnh một cách cay độc rằng nếu không có anh ta, công ty sẽ không thể tồn tại. Mọi chuyện đến lúc đó đã không thể cứu vãn được nữa, con ạ. Học trò của thầy, vị CEO ấy, giận phát run đối với thách thức đầy hằn học kia. Tuy nhiên, ngay khi vị thuộc cấp đi khuất mắt, sự phẫn nộ ngay lập tức nhường chỗ cho nỗi ân hận sâu sắc. Lúc này, anh ta không còn giận người thuộc cấp nữa, thay vào đó là nỗi giận dữ chính mình vì đã mất tự chủ, khiến bản thân và cánh tay đắc lực của mình, người mà anh ta đã tin tưởng suốt một thời gian dài, giờ đây trở mặt với nhau. Thử nghĩ xem, nếu con là người sếp đó và con vừa mất đi trợ thủ của mình mà không có bất cứ cơ hội mong manh nào kéo anh ta quay lại, liệu con có tức giận chính mình không? Liệu con có cảm thấy ân hận không? Nếu thầy ở vị trí của anh ta, thầy sẽ phát điên lên đấy chứ. Nhưng không phải vì thầy đã mất người trợ thủ của mình, mà thầy tiếc nuối vì đã để rạn nứt một mối quan hệ đáng quý. Thầy luôn tâm niệm một điều, trong đời mỗi người, chúng ta không nên mất kiên nhẫn hoặc xa lánh bất cứ ai cả, cũng như không bao giờ tạo điều kiện để ai đó trở thành kẻ thù của mình. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Người Trung Quốc đã dạy các thế hệ của họ nguyên tắc 500 bằng hữu vẫn là quá ít, nhưng một kẻ thù đã luôn là quá nhiều. Trước khi chúng ta có thể trở thành bạn bè, chúng ta phải hiểu rõ nhau, tin tưởng nhau, bắt tay, quyết định hợp tác và trưởng thành cùng nhau, kể cả là quan hệ cá nhân hay trong công việc. Chúng ta đã có nhiều năm trời ở bên nhau. Nhưng đột nhiên, một ngày nọ, khi mọi thứ đang diễn ra rất thuận lợi, bỗng chúng ta đánh mất sự bình tĩnh, mối quan hệ chia cách và chúng ta đường ai nấy đi, chỉ bởi vì chúng ta là nạn nhân của sự nóng giận nhất thời. Bất cứ ai cũng sẽ vì vấn đề này mà tự nhiên trở nên phiền muộn. Hơn thế nữa, khi thời gian trôi qua, chúng ta nhận ra rằng chúng ta đã sai và cảm giác hối hận đáng lý nên chấm dứt thì lại cứ xuất hiện và trở đi trở lại dằn vặt chúng ta. Đó là lý do tại sao trước đó thầy đã nói, trong đời mỗi người không nên gây thù chuốc oán, bởi vì không chỉ chúng ta bị kẻ thù làm tổn thương, mà chúng ta còn tự làm tổn thương chính mình bằng những hồi ức tệ hại đã khắc sâu
không thể gột rửa trong tiềm thức. Thầy đã nói với người học trò đó rằng cũng giống như bàn tay có ngón ngắn ngón dài, con người cũng có người này người kia, mỗi người có năng lực và trí óc riêng của mình. Trước khi chúng ta la rầy ai hoặc bị ai làm cho tức điên, dù đó là thuộc cấp, là bạn hữu, người thương yêu hay là học trò, thì trước hết hãy tự hỏi chính mình, liệu chúng ta đã giao đúng người đúng việc chưa? Hãy nghĩ theo cách đó trước mỗi lần mắng mỏ hoặc khiển trách bất cứ ai. Chúng ta sẽ nhận ra rằng người đáng bị đổ lỗi có lẽ là chính chúng ta. Điều này khiến thầy nhớ đến một bài thơ. Bởi vì người nghe không hiểu những lời bạn nói, bạn lại đáp trả bằng sự nhạo báng và khinh khi. Sao bạn không chỉ mũi dùi vào chính mình vì đã nói những điều người nghe không thấu? Khi thầy nói đến đây, thầy để ý giọng nói của đầu dây bên kia đã trở nên vui vẻ hơn, và cuối cùng thì anh ta bật cười trước những lời nói dại dột của mình. Anh ta hứa sẽ không để điều đó tái diễn. Thầy đã vui khi ngày hôm sau anh ta gọi lại và nói rằng anh ta đã giải quyết xong xuôi và đã đạt được một kết quả đáng mừng. Thầy hỏi anh ta làm cách nào. Xin lỗi, là lỗi của tôi. Đó là những lời anh ta nói với người thuộc cấp, chỉ bằng một câu nói ngắn gọn giản đơn. Vậy là trời quang mây tạnh. Con à, con hẳn đang thắc mắc tại sao câu nói xin lỗi là lỗi của tôi đơn giản như vậy nhưng lại hóa giải được tất cả, phải không? Về mặt tâm lý, tất cả chúng ta đều muốn được mọi người tôn trọng, coi mình là người quan trọng. Tất cả chúng ta đều có phức cảm bản ngã ở một mức độ nhất định, tùy vào bản chất cố hữu của chúng ta. Một số người có phức cảm tự tôn, một số có phức cảm tự ti mà họ muốn che giấu, một số lại có phức cảm chú ý cần được bù đắp. Cho dù là phức cảm gì thì Đức Phật cũng gọi ngắn gọn và giản đơn là cái tôi và cái của tôi. Đặc biệt, cái tôi quan trọng hơn rất nhiều lần so với cái của tôi. Bởi vì nếu không có cái tôi thì cũng sẽ không gây ra tâm lý sở hữu cái của tôi. Lý do cơn giận của người trợ tá đắc lực này lại nhanh chóng biến mất ngay khi nghe được câu xin lỗi là lỗi của tôi, là vì anh ta đã không cảm thấy đó là lỗi của cái tôi của anh ta. Đó là lỗi của cái tôi của sếp. Không cảm thấy có lỗi với người đổ lỗi cho mình. Cái tôi của anh ta trở nên thanh thản và không còn đổ lỗi nữa. Thực tế, việc anh ta đồng ý trở về làm việc đã khiến anh ta cảm thấy cái tôi được đặc biệt nâng cao bởi chính cấp trên của mình. Nghe có vẻ giản đơn và dễ dàng, nhưng thật sự là một việc vô cùng khó khăn. Bởi vì có rất ít cấp trên chịu nhượng bộ cái tôi của họ và đồng ý lùi lại đứng sau thuộc cấp của mình. Thầy cho rằng bí mật nằm ở cách kiểm soát cái tôi. Nếu con hiểu cái tôi của con và của người khác, con sẽ nhận thấy rằng để sống vui vẻ với mọi người, con phải tâm niệm những điều sau. 1. Không sỉ nhục cái tôi của bất cứ ai. 2. Không để cái tôi của mình lên trên cái tôi của người khác, bởi vì điều này sẽ dẫn đến sự xung đột của những cái tôi. 3. Không trọn cái tôi của người khác vì cái tôi của bản thân. 4. Không nên đặt cái tôi của mình trong từng hơi thở. Con người hoàn toàn bị cái tôi nuốt chửng. Sự nóng giận, hằn học, ác ý và hủy hoại trên quy mô rộng mà chúng ta đang chứng kiến ngày nay, tất cả đều vì phức cảm cái tôi. Nếu chúng ta không biết cách loại bỏ cái tôi, sẽ có lúc nó phình ra và trở thành cái tôi quốc thể và quốc tế, cũng giống như cái tôi kiêu ngạo và không thể xâm phạm của Mỹ. Cái tôi là nền tảng của những cơn giận dữ ở mọi mức độ, từ cá nhân đến quốc gia đến quốc tế. Chỉ khi chúng ta loại bỏ được cái tôi của mình, khi đó mới có thể loại bỏ được sân hận, khổ não và phiền muộn. Vì vậy, các vị A-la-hán, những người đã buông bỏ được cái tôi của họ, không có lý do để mâu thuẫn hay xung đột với bất cứ ai trên thế giới. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Đã bao giờ bạn cảm thấy chán nản và tuyệt vọng
khi phải liên tục chứng kiến những chuyện tiêu cực xung quanh mình? Có phải khi đó bạn chỉ muốn thu mình lại một góc, không dám mở cửa trái tim để trao đi cũng như đón nhận tình cảm của người khác, vì sợ mình sẽ bị tổn thương? Nhưng cũng đã bao giờ bạn thầm mỉm cười khi trông thấy một cử chỉ tử tế nhỏ bé, chẳng hạn như một cô gái dẫn cụ già qua đường, hay ai đó trao cho bạn một lời động viên chân thành khi bạn cần nhất? Cũng như một ánh nến nhỏ có thể thắp sáng cả đêm đen. Một hành động tử tế đủ sức đẩy lùi bóng tối tiêu cực bao quanh cuộc sống của chúng ta. Tất cả những gì chúng ta thật sự cần là chung tay làm điều tử tế vì một thế giới tốt đẹp hơn. Cuộc đời giống như hành trình trên một chuyến tàu. Khi mới chào đời, ta bước lên tàu và gặp mẹ cha, và chúng ta tin rằng mẹ cha sẽ luôn đi bên cạnh. Nhưng rồi ở một nhà ga nào đó, mẹ cha bước xuống và để ta đi một mình. Thời gian trôi qua, những người khác sẽ bước lên tàu đi cùng ta, anh chị em ta, bạn bè ta và cả một nửa của ta. Nhiều người sẽ xuống tàu và để lại chỗ trống vĩnh viễn, để mỗi lần nghĩ tới, lòng ta man mác. Chuyến tàu cuộc đời đầy hỉ nộ ái ố, chào đón, chia tay và vĩnh biệt. Ta không biết mình sẽ bước xuống nhà ga nào. Vậy nên ta phải sống tốt nhất, trọn vẹn nhất, yêu thương, tha thứ, dâng tặng điều tốt nhất trong ta. Bởi khi đến lúc ta phải bước xuống tàu và để lại chỗ trống vĩnh viễn kia, ta nên để lại những kỷ niệm đẹp nhất cho những người sẽ tiếp tục chuyến tàu cuộc đời. Cuộc sống là một hành trình dài, với vô số biến cố và thử thách đòi hỏi chúng ta phải vượt qua. Nhưng cuộc sống không phải là cái bẫy để chờ chúng ta sa vào rồi phán xét, mà những biến cố thử thách kia sẽ giúp chúng ta trưởng thành hơn bằng những bài học sâu sắc đằng sau nó. Vậy chúng ta học được gì từ cuộc sống? Có lẽ là rất nhiều, nhưng có những bài học mà chúng ta sẽ không thể nào bỏ qua. Ví dụ như bài học về lòng biết ơn. Mỗi ngày bạn nói và nghe bao nhiêu lần câu nói cảm ơn? Khi nói lời cảm ơn, bạn có nói ra bằng cả con tim mình. Chắc chắn bạn đã nhiều lần tận hưởng niềm vui nhìn thấy ánh mắt tươi vui của ai đó khi bạn tặng cho họ một món quà, hay giúp đỡ họ một việc, hay khi gặp khó khăn bạn chìa tay ra có người giúp đỡ. Biết ơn không chỉ là nói lời cảm ơn đối với một ai khác, mà còn là thừa nhận sự giúp đỡ, quan tâm của họ đối với mình, để từ đó đưa trái tim mỗi con người đến gần nhau hơn. Lòng biết ơn đúng nghĩa sẽ là sức mạnh để biến cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Bài học về sự quan tâm. Trong cuộc sống, ai cũng cần sự quan tâm, yêu thương và sẻ chia. Quan tâm tới một người không đơn giản chỉ là việc xem người ấy sống thế nào, cuộc sống có đầy đủ hay không. Điều quan trọng nhất chính là sự yêu thương xuất phát từ trái tim, là biết cách khơi dậy lòng tin cho người khác. Nên nhớ rằng đôi khi những lời nói vô cùng bình dị, giản đơn là dễ xóa nhòa đi những vết thương trong trái tim con người. Quan tâm tới người khác chính là cách làm cho tâm hồn bạn giàu có thêm. Ai cũng cần được quan tâm và sẻ chia. Vì vậy, đừng bao giờ từ chối quan tâm nếu như người khác cần đến bạn, hoặc bạn cần đến người khác. Bài học về sự giúp đỡ. Trong cuộc sống, chúng ta không sống một mình, và không phải việc gì cũng có thể tự mình vượt qua, mà chúng ta cần sự giúp đỡ của mọi người. Cũng như vậy, mọi người cần sự giúp đỡ của ta. Ví dụ như, nếu một ai đó gặp khó khăn khi đang khởi động xe, một người lớn tuổi đang chật vật mang vác đồ đạc, hay một thai phụ đang tìm kiếm chỗ ngồi trên xe buýt. Khi gặp những trường hợp như thế, bạn có thể chìa tay ra và làm những gì bạn nên làm, phải không? Bài học về tính tự giác. Tinh thần tự giác là khả năng vượt qua rào cản cảm xúc để bắt tay hành động ngay dựa trên suy nghĩ của mình. Tưởng tượng có một ngày bạn đang đi trên đường, thấy một viên đá to giữa đường. Thay vì bạn nhấc nó sang lề đường thì bạn lại để mặc nó ở đấy. Một cụ già mắt kém đi sau không may vấp phải viên đá ngã xuống đường. Ôi, lúc này bạn mới ý thức được rằng
Nếu mình tự giác B vứt viên đá đi thì mọi chuyện đã khác đi rồi. Tinh thần tự giác như một liều thuốc hữu ích, giúp bạn vượt qua những căn bệnh như chần chừ, ngại khó, lười biếng, để bạn làm nhiều việc tốt đẹp hơn trong cuộc sống của mình. Bài học về sự hy sinh. Hy sinh là một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Mọi ước mơ đều phải được trả bằng một cái giá nào đó. Khi ước mơ thành hiện thực cũng đồng nghĩa với việc bạn phải từ bỏ một số điều nhất định. Bạn có quyền chọn lựa sự hy sinh của mình. Vì thế, bạn hãy lựa chọn sao để sự hy sinh của bạn đem lại nhiều điều tốt đẹp nhất cho cuộc sống. Và còn vô vàn bài học khác. Nhưng điều quan trọng không phải ta học được bao nhiêu bài học và những bài học gì, mà điều quan trọng là chúng ta thực hiện những bài học đó như thế nào trong cuộc sống. Hãy biến những bài học đó thành hành động cụ thể để cuộc sống của chúng ta được tốt đẹp và diệu kỳ hơn. Cuộc sống luôn có hai mặt tốt xấu cùng tồn tại. Quan trọng là chúng ta chọn tập trung năng lượng của mình vào mặt nào. Tại sao chúng ta cứ chăm chăm vào những điều tiêu cực để rồi bi quan và tuyệt vọng? Sao trong những lúc ấy chúng ta không nhìn vào những điều tốt đẹp vẫn luôn luôn hiện diện trong cuộc đời này để nhận ra mình vẫn còn lý do để tiếp tục yêu thương, và do đó ta vẫn còn lý do để tiếp tục hy vọng. Bên cạnh đó, chúng ta cũng nên cảm ơn cuộc đời đã cho ta cơ hội để đau khổ, để rồi từ đau khổ ấy ta mới biết đồng cảm với đau khổ của người khác và yêu thương cuộc đời, yêu thương con người nhiều hơn. Cảm ơn quý thính giả đã dành thời gian để lắng nghe bài đọc này. Một đời an nhiên. Hy vọng những câu chuyện nhỏ sau đây sẽ góp phần giúp chúng ta có một cái nhìn lạc quan và tươi vui hơn trong cuộc sống. Mong rằng sau khi nghe xong, bạn sẽ sẵn lòng gạt đi nỗi hoài nghi và mở cửa trái tim mình ra để trao đi cũng như đón nhận tình yêu thương. Vì suy cho cùng, chúng ta sống để làm gì nếu không phải để yêu thương nhau? Có rất nhiều cơ hội trong đời, không có lựa chọn đúng hoặc sai, bởi lựa chọn của bạn sẽ đưa bạn đến những cơ hội khác nhau. Con đường bạn đang đi là tổng hòa của các lựa chọn. Lựa chọn đi theo con đường nào không quan trọng, vì bạn chẳng bao giờ biết điều gì sẽ xảy ra phía trước. Hãy can đảm bước đi trên con đường bạn đã chọn và đừng nhìn lại. Khi bạn cảm thấy muốn đi lui hoặc đang mường tượng mọi chuyện sẽ ra sao nếu bạn chọn con đường khác, hãy nghĩ về lý do bạn quyết định chọn con đường này ngay từ đầu. Hãy nhớ, chọn được con đường cho riêng mình là bạn đã may mắn hơn bao nhiêu người rồi. Thế nên đừng hối tiếc những gì mà mình đã quyết. Ngẩng cao đầu, đón nhận thử thách và cơ hội. Những con đường khác có thể mang đến cho bạn những kinh nghiệm khác, nhưng cuối mỗi ngày bạn vẫn sẽ có một cuộc sống tươi đẹp và là duy nhất đối với bạn. Như Nikolai Ostrovsky trong Thép Đã Tôi Thấy Đấy nói rằng, cái quý nhất của con người ta là sự sống. Đời người chỉ sống có một lần, phải sống sao cho khỏi xót xa, ân hận vì những năm tháng đã sống hoài, sống phí, cho khỏi hổ thẹn vì dĩ vãng ti tiện và hèn đớn của mình, để khi nhắm mắt xuôi tay có thể nói rằng tất cả đời ta, tất cả sức ta, ta đã hiến dâng cho sự nghiệp cao đẹp nhất trên đời, sự nghiệp đấu tranh giải phóng loài người. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Một chàng trai quyết định hiện thực hóa giấc mơ của mình, nhưng anh ta không đủ mạnh mẽ để thực hiện điều đó. Anh ta đến bên mẹ. Mẹ ơi, giúp con với. Con trai, mẹ sẵn sàng giúp con, nhưng mẹ không có điều đó. Mọi thứ mẹ có, mẹ đã trao cho con rồi. Chàng trai đến gặp một nhà thông thái. Thưa ngài, hãy chỉ tôi ở đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh. Người ta bảo trên ngọn Everest ấy, ta đã tới và không tìm thấy gì ngoài những cơn gió tuyết lạnh. Và khi ta trở về, thời gian đã mất thì không lấy lại được. Chàng trai đi hỏi một ẩn sĩ. Thưa ngài, ngài hãy chỉ cho tôi nơi đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh để biến giấc mơ của mình thành hiện thực. Ở trong lời nguyện cầu của con trai à. Và nếu giấc mơ của con không có thật, thì tự khắc con sẽ hiểu ra và tìm thấy sự bình yên trong lời nguyện cầu. Chàng trai đi hỏi rất nhiều người nữa,
nhưng kết quả của hành trình đi tìm sức mạnh vẫn chỉ là sự hoang mang. Tại sao cháu có vẻ lo lắng vậy? Một ông lão đi ngang qua hỏi chàng trai. Dạ, cháu có một giấc mơ ông ạ. Nhưng cháu không biết lấy đâu ra sức mạnh để thực hiện giấc mơ ấy. Cháu đã hỏi khắp nơi, từ đỉnh Everest cho tới địa ngục, nhưng không ai có thể giúp cháu. Không ai hả? Ông lão nháy mắt. Vậy cháu đã hỏi bản thân mình chưa? Steve Jobs đã từng nói rằng thời gian của bạn có hạn, vì vậy đừng lãng phí để sống cuộc đời của người khác. Đừng bị mắc bẫy bởi giáo điều, đó là sống theo suy nghĩ của người khác. Đừng để ý kiến ồn ào của người khác lấn át tiếng nói nội tâm của bạn. Và quan trọng nhất, có can đảm để nghe theo trái tim và trực giác của bạn. Bằng cách nào đó, trái tim và trực giác biết bạn thực sự muốn gì. Những thứ khác chỉ là thứ yếu. Cho dù bạn là ai, hãy là một người tử tế. Sống mỗi ngày như thể đó là ngày cuối cùng của cuộc đời bạn là một lời khuyên ai cũng biết. Nhưng thật sự, ai đủ sức làm điều đó chứ? Sẽ ra sao nếu trời mưa hay khi bạn buồn? Lời khuyên này sẽ không thực tế. Tốt hơn hết là hãy sống tốt và can đảm và mạnh mẽ và tạo ra sự khác biệt. Chính xác không phải để thay đổi thế giới, mà một chút xung quanh bạn. Nuôi dưỡng tình bạn, trung thành với nguyên tắc của mình và sống đầy đam mê và trọn vẹn và tử tế. Trải nghiệm những điều mới mẻ, yêu và được yêu nếu bạn có cơ hội. David Nichols. Có 3 anh công nhân đang làm việc ở công trường xây dựng một tòa nhà, thì có một người đến đứng xem. Anh công nhân thứ nhất quần áo lấm lem, người ngợm mồ hôi nhễ nhại, mặt mày không được vui vẻ. Người đang đứng xem ấy hỏi: Anh đang làm gì thế? Anh công nhân ấy đáp: Tôi đang xếp gạch. Anh công nhân thứ hai cũng thế. Người ấy lại hỏi: Anh đang làm gì thế? Anh công nhân này đáp: Tôi đang kiếm cơm, $20 một ngày. Anh công nhân thứ ba quần áo cũng lấm lem, người ngợm cũng mồ hôi nhễ nhại, nhưng mặt mày rạng rỡ, phấn khởi. Anh ta cũng chăm chỉ làm việc như hai anh kia, nhưng với anh, công việc xem ra không quá nặng nề và áp lực như đối với hai anh kia. Người ấy lại hỏi anh công nhân thứ ba: Anh đang làm gì thế? Anh này đáp: Tôi đang xây một ngôi thánh đường. Vậy bài học ở đây là gì? Hãy nhìn công việc từ góc độ của mục đích, chứ không phải là những hoạt động chúng ta đang làm. Nhà văn, nhà khoa học, nhà viết kịch, họa sĩ người Đức Johann Wolfgang von Goethe đã từng nói rằng: với bất kể những gì bạn có thể làm được hoặc mơ ước làm được, bạn hãy khởi sự đi. Tài năng, sức mạnh và phép màu luôn đứng về phía những ai dám nghĩ, dám làm. Bạn có thể phàn nàn vì hoa hồng có gai, hoặc bạn cũng có thể vui mừng vì trong chông gai có hoa hồng. Có những điều chúng ta không thể ép buộc, ta buộc phải thích ứng. Có những lúc mà sự thay đổi lớn nhất cần đến là sự thay đổi góc nhìn. Bất cứ khi nào chúng ta cảm thấy mình chắc chắn đúng đến mức ta không chịu cởi mở với bất cứ thứ gì khác hay ai khác, thì ta sai ngay ở đó. Nó trở thành góc nhìn sai. Khi khổ đau xuất hiện, nó đến từ đâu? Nguyên nhân là từ góc nhìn sai, kết trái thành khổ đau. Nếu là góc nhìn đúng, nó sẽ không dẫn đến khổ đau. Mọi người đều làm việc theo phong cách riêng của mình, lựa chọn theo cảm giác của riêng mình. Bạn không thể nói người khác đã sai, cũng không thể đảm bảo mình tuyệt đối đúng. Nếu thay đổi góc nhìn, kết luận về sự việc cũng sẽ khác đi. Con người, sự việc, tình cảm, ai đúng ai sai, chỉ mình mới hiểu. Theo thiền sư Ajahn Chah. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Cuộc sống này tốt hay xấu phụ thuộc vào cách nhìn nhận của mỗi người. Chúng ta có thể nghe, nhìn và làm mọi chuyện theo suy nghĩ của riêng mình. Mỗi người đều có những suy nghĩ riêng biệt, có góc nhìn khác nhau. Góc nhìn được tạo nên từ những suy nghĩ, nhận định của mỗi người. Nhìn sai hay đúng là do tâm trạng và góc nhìn của mỗi người,
tùy thuộc vào tâm trạng cảm xúc của từng người. Nếu góc nhìn bị sai lệch, bạn sẽ đưa ra những kết luận chủ quan, thiếu chính xác. Chúng ta cũng không nên tự giam mình trong giới hạn nhất định, không cho phép suy nghĩ của mình vượt ra khỏi khuôn khổ có sẵn, để rồi cuộc sống mất đi niềm vui, trở nên tẻ nhạt. Sự đơn điệu tẻ nhạt của cuộc sống dễ làm cho ta chán nản, không có động lực để làm việc. Nếu chúng ta cứ mãi khư khư giữ cho mình một vỏ bọc an toàn, thì kết quả mang lại không như mình mong muốn. Ngược lại, nếu bạn đón nhận cuộc sống bằng một cái nhìn lạc quan, bằng suy nghĩ tích cực, bạn sẽ có động lực để bước tiếp. Thay đổi góc nhìn, cách nghĩ và cách đón nhận sẽ giúp bạn thấy được nhiều cơ hội mới mà trước đó có thể bạn chưa thấy được. Nhà Phật có câu: trắng đen khác một cái nhìn, đời hư hay thực, tâm mình sáng soi. Hay trong lời giảng của Thiên Chúa đã có nói: thiên đàng ở trong ngực, nhưng địa ngục ở trong tâm. Trong cuộc sống, không có chân sự thật nào hiển hiện, chỉ có cách nhìn. Mọi điều ta nghe thấy đều chỉ là một quan điểm, không phải sự thật. Mọi thứ ta nhìn thấy đều chỉ là một góc nhìn, không phải sự thật. Con sẽ không bao giờ thực sự hiểu được một người cho đến khi nào con nhìn mọi việc từ góc nhìn của người đó. Thực vậy, người thầy tốt nhất là trải nghiệm, chứ không phải góc nhìn méo mó của ai đó. Cuộc sống luôn có nhiều việc xảy ra ngoài dự liệu. Chúng ta phải biết chấp nhận và cố gắng thích nghi với hoàn cảnh. Bạn không thể cứ đòi hỏi mọi việc phải xảy ra theo ý muốn của mình. Chúng ta phải tự trang bị cho mình một bản lĩnh, một ý chí kiên cường để sẵn sàng đối mặt với mọi thách thức. Có như vậy, bạn mới dễ dàng đạt được mục tiêu mà mình muốn hướng đến trong cuộc sống. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, cho dù có rơi vào bế tắc, chúng ta hãy thay đổi cách suy nghĩ, bình tĩnh xem xét vấn đề từ một góc độ khác, rồi ta sẽ vượt qua được mọi trở ngại, mọi khó khăn. Trước mỗi sai lầm, thay vì cứ mãi dằn vặt đau khổ, bạn hãy dũng cảm vượt qua một cách vững vàng. Để có cái nhìn về cuộc sống bao quát, tổng quan hơn, chúng ta không nên suy nghĩ cực đoan, cũng đừng quá cầu toàn. Điều đó sẽ làm giảm khả năng suy xét, phán đoán và giải quyết vấn đề của bản thân. Muốn có được sự sáng tạo, chúng ta phải nhìn nhận sự việc đa chiều. Muốn thành công, chúng ta phải suy nghĩ khác những lối suy nghĩ tiêu cực, đem đến cho chúng ta những kiến thức mới lạ. Thế giới luôn vận động và không ngừng phát triển. Cơ hội thành công luôn dành cho những ai biết tìm kiếm cơ hội để vươn lên. Thành công luôn đến với ai biết nắm bắt thời cơ, thay đổi cách nhìn nhận về cuộc sống. Hãy là một người luôn tích cực cho ra một góc nhìn mới lạ, khác biệt để nhận xét một sự việc. Nhìn lại chặng đường mà ta đã đi qua, cảm nhận được giá trị mà mình đang sở hữu, và hãy có một góc nhìn để không phải ân hận hay nuối tiếc vì những điều đã qua. Chúng ta đa phần đều là những người bình thường, cho nên hãy hiểu rõ chính mình, sống vì mình và vì những điều thực sự xứng đáng. Mỗi người sinh ra đều phải tự chịu trách nhiệm về cuộc sống của mình. Nếu như bạn chỉ mãi mê sống để làm vừa lòng người khác, vừa ý người khác, vừa với quan điểm, với góc nhìn của người khác, thì bạn sẽ chẳng bao giờ tìm được chính mình đâu. Đã được ban cho cuộc đời này thì hãy cố gắng sống sao cho không phí phạm thời gian, sống và gạt bỏ tất cả những thị phi của thế giới bên ngoài. Bạn bị người khác chê cười vì họ cho rằng bạn thấp kém, không cùng chung thế giới và đẳng cấp với họ. Nhưng họ đâu biết được rằng mỗi người đều có một cá tính riêng, chẳng ai giống ai, và nếu có giống thì sẽ bị đánh đồng mãi mãi. Bạn là bạn và không ai có thể thay thế bạn. Hãy tin rằng họ đang sống rập khuôn, mất đi cái tôi cá nhân, chứ không phải là do bạn. Có một điều mà ai cũng phải đồng tình rằng lời nói có tính sát thương cao hơn hành động. Nếu như bạn nghe được một vài lời bâng quơ không vừa lòng, bạn sẽ càng bị tổn thương cao hơn là những gì bạn nhìn thấy. Không ai sống thay bạn, ngay cả những người mà bạn tin tưởng thương yêu nhất. Chỉ có bạn mới có quyền chịu trách nhiệm với cuộc đời mình. Vì vậy đừng bao giờ đặt vận mệnh của mình vào bàn tay, hay suy nghĩ, hay quan điểm, hay là góc nhìn của người khác. Buồn đến mấy cũng có lúc sẽ hết. Đứng lên và nhìn lại nỗi đau đó, chúng ta mới có thể trưởng thành hơn được. Miệng là của người khác, họ có quyền được nói. Ngược lại, tai là của mình, nghe cái gì là do mình chọn lọc. Thay vì nghe những lời chê bai đau lòng, thì hãy chọn lọc những điều tốt đẹp để mà lắng nghe và hành động. Chúng ta sinh ra là để hưởng thụ cuộc sống tươi đẹp này, không phải sinh ra do ý muốn của bất kỳ ai. Đừng để bản thân quá thiệt thòi vì suy nghĩ cho người khác quá nhiều. Có những việc
mình càng giải thích thì nó càng sai. Vậy chẳng có lý do gì mình phải nói ra nhiều làm chi cho mệt. Mình biết và tin tưởng vào bản thân là đủ. Đây là một trong những kỹ năng giao tiếp quan trọng của cuộc đời. Đôi khi có những tai họa do chính sự vội vàng và vô tâm trong câu nói mà khiến ta gặp họa. Trước khi nói, hãy học cách suy nghĩ thật chín chắn và kỹ càng. Đừng để cái miệng làm hại cái thân. Sai lầm lớn nhất của con người là không bao giờ kiềm chế cảm xúc. Họ sống quá bản năng. Có những việc chỉ vì đôi chút bốc đồng mà làm hỏng đại sự. Chỉ cần con người có quan hệ với nhau thì dù thân thiết cũng sẽ có lúc phải cãi vã. Đó là quy luật rồi. Vì vậy, đừng để sự tức giận lấn át lý trí. Chỉ khi có mâu thuẫn, chúng ta mới có bài học và sự phát triển. Đừng bao giờ cho phép bản thân sống vì miệng đời, bởi có lẽ chẳng ai thật lòng từ đầu đến cuối. Khi bạn có tất cả thì bạn là thần tượng của họ. Họ cho bạn nghe những lời hay ý đẹp. Khi bạn không còn là gì thì sao? Thì bạn cũng chỉ là một kẻ tầm thường trong câu chuyện tầm phào của họ thôi. Trên đời này nhiều người lạ lắm. Họ chỉ nhìn thấy lỗi sai của người khác mà không thấy đống rác trên đầu mình. Với nhiều người, đem người khác ra để chỉ trích theo quan điểm của họ được coi như là một niềm vui. Sự thật là trên đời này sẽ không bao giờ có một người nào hoàn hảo 100%, 10 trên 10. Vì thế, hãy chấp nhận rằng sẽ có một số người luôn cố gắng tìm ra những sai lầm của bạn. Ví dụ như, một người đang túng thiếu sẽ thấy khó chịu với những ai dư dả. Một người đang sân hận sẽ thấy người khác như đang chọc tức công kích mình. Một kẻ xảo trá sẽ thấy người khác cũng không thành thật. Thực chất, cách mà chúng ta nhìn nhận người khác chính là đang phản ánh nội tâm của chính mình. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Con người dễ giận, dễ hờn, dễ buồn bực, dễ áp đặt góc nhìn cá nhân của họ lên ta. Âu cũng bắt nguồn từ nội tâm bất an và lòng tham sân si. Chỉ chiết họ như là một cách để an ủi cái tâm bất an của bản thân. Bất kể người khác đúng sai thế nào, ta cũng không sẵn lòng lắng nghe, không sẵn lòng chấp nhận. Liệu rằng soi mói để cố vu lên đầu người khác những đống rác như vậy, để chỉ trích phê phán họ, sẽ khiến cho cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn sao? Hay là chính vì cứ mãi nhìn thấy lỗi lầm ở người là thứ khiến hình ảnh của chúng ta trong mặt bạn bè đồng nghiệp trở nên xấu xí đi bội phần? Từng có người nói rằng cố tìm lấy lỗi sai ở người khác chính là đem rác về bỏ trên đầu mình. Chúng ta để tâm tới một chuyện không tốt chính là rước thêm phiền não vào người. Sinh mệnh vốn rất ngắn ngủi, ai biết trước khi nào tử thần gọi tên ai. Vì thế, đừng phí hoài thời gian để đi phán xét những lỗi lầm nơi người khác dựa trên quan điểm của chính bản thân mình. Đừng cố chấp giữ lấy những cặp kính loang lổ kia nữa. Hãy buông bỏ cặp kính đó đi, và để cho cuộc đời hiện ra tươi đẹp hơn, để hạnh phúc đủ đầy, dễ đi vào tầm mắt của ta hơn. Chẳng phải cổ nhân đã dạy rằng nếu cứ luôn nhìn thấy lỗi sai của người khác nhưng không thấy lỗi sai của mình thì không phải khôn ngoan, mà chính là nỗi bất hạnh. Cuộc đời và con đường đi của một người trong cõi nhân gian này là như thế nào, người ngoài vĩnh viễn không thể hiểu rõ được. Vì vậy, cho dù là ai thì bạn cũng không nên tùy tiện phán xét về người khác. Cũng như cuộc sống này có rất nhiều thứ bạn cần biết càng sớm càng tốt. Như vậy, cuộc đời của bạn mới không mệt mỏi và không cảm thấy chông chênh. Đừng bận tâm về những điều người ta nói sau lưng bạn, vì họ là những người chỉ bới móc sai lầm trong đời bạn thay vì lo sửa lỗi lầm của chính bản thân họ. Chấp nhận thực tế là người khác có quyền chỉ trích, nhưng bạn không có nghĩa vụ phải đồng ý với tất cả những gì họ nói. Sống một cuộc đời bạn thích, mặc kệ những gì người khác chế nhạo hay nói xấu bạn. Đó là quan điểm, đó là góc nhìn của họ. Ngay cả bố mẹ bạn cũng vậy. Hãy theo sự mách bảo của trái tim, tôi luyện nó thành thép, đi theo đam mê và bắt đầu hành động, chứng minh cho người khác thấy họ đã sai đi. Điều khó khăn nhất của cuộc đời này là hiểu rõ bản thân mình là ai. Trong cái thế giới luôn muốn biến bạn trở thành một con người khác, thì việc luôn là chính mình chính là thành tựu lớn nhất mà bạn có thể làm được. Thực ra, con người hiếm khi suy xét đúng sai rõ ràng bằng lý trí mà họ chịu đựng. Vì vậy, đừng đánh giá hoặc phê bình người khác một cách dễ dàng. Cuộc sống của người khác ra sao, đi con đường của họ như thế nào, người đứng ngoài mãi mãi không thể hiểu được. Vì vậy, không ai có tư cách bình luận họ. Bởi vì chưa từng thực sự ở trong hoàn cảnh đó thì sẽ không bao giờ cảm nhận được đâu. Có lẽ bạn lý trí hơn họ, có lẽ sự khó khăn của họ trong mắt bạn chẳng là gì cả. Nhưng bạn không được dùng lập trường của mình để soi xét, để chỉ trích.
Gặp chuyện gì cũng vậy, không nên nói quá tuyệt đối, xem xét một vấn đề không nên quá chủ quan. Có một câu chuyện ngụ ngôn như thế này: có một con heo, một con cừu, một con bò sữa bị nhốt trong cùng một cái chuồng. Có lần chủ nhân tóm chặt lấy con heo rống lên la hét kịch liệt chống cự. Con cừu và con bò sữa bị tiếng hét của con heo làm cho khó chịu, tức giận quát nạt: cậu làm quá lên rồi đó, ông ấy cũng hay đến bắt chúng tôi có kêu to như vậy đâu. Heo nghe vậy đáp: ông ấy bắt các cậu không có giống tôi, ông ấy bắt các cậu xong chỉ lấy lông với sữa, nhưng bắt tôi là để lấy thịt. Cừu và bò sữa nghe xong đều trầm lặng không nói. Câu chuyện trên cho thấy người đứng ở lập trường khác nhau, sống trong những hoàn cảnh khác nhau sẽ rất khó để có thể hiểu được cảm nhận của người khác. Nếu như chúng ta có thể đứng ở vị trí của người khác để nhìn nhận vấn đề, thì sẽ hiểu được người khác vì sao lại như vậy, sẽ gần hơn, phù hợp hơn với sự thật, cũng khiến cho tình cảm giữa người với người chan hòa, gần gũi hơn. Như vậy, những hiểu lầm, mâu thuẫn cũng sẽ bớt đi. Mọi kết cục trên thế gian này không phải vô duyên vô cớ mà xảy ra. Vạn vật đều có nguyên cớ của nó cả. Cuộc sống của ai cũng có những hỉ nộ ái ố mà người khác không thể nào biết đến được. Có những người thường không hỏi rõ đen trắng thị phi đã vội chỉ trích người khác, đều do không hiểu rõ nguyên nhân phía sau. Tôi hỏi tình hình con trai tôi cũng không đợi được hay sao? Cha cậu bé quay sang bất bình với y tá. Y tá hơi đỏ mắt. Dạ, con trai bác sĩ vừa mất vì tai nạn ngày hôm qua. Khi chúng tôi gọi bác sĩ đến làm phẫu thuật cho con trai bác, thì bác ấy đang trên đường đến tang lễ của con trai. Giờ bác ấy cứu được con trai của bác rồi, thì phải nhanh quay lại để hoàn thành tang lễ cho con trai mình. Này, những lời xầm xì bàn tán ơi! Cuộc sống của họ đã xảy ra những gì? Họ đang phải trải qua những trắc trở và đau đớn dày vò như thế nào? Đứng ở vị trí của bạn có lẽ không thể hiểu được. Những điều bạn nhìn thấy chỉ là bề mặt mà thôi. Đừng dễ dàng bàn luận về họ, bởi vì chúng ta không đủ lý trí để hiểu được hỉ nộ ái ố trong cuộc sống của họ, để thông cảm cho những niềm vui nỗi buồn của họ. Lập trường mỗi người khác nhau, sống trong điều kiện khác nhau, nên thật khó để hiểu cảm nhận của đối phương. Vì vậy, đừng tùy tiện chỉ trích, bình luận, đừng làm họ thêm tổn thương. Có rất nhiều người luôn cho họ cái quyền được phán xét chúng ta dựa trên quan điểm, dựa trên lập trường, góc nhìn của họ. Phán xét một cách thoải mái, phán xét một cách chắc nịch dựa trên những ý kiến, góc nhìn, quan điểm chủ quan của họ. Như thế, họ luôn ở trong cuộc đời của chúng ta từng phút từng giây chứ chẳng đùa. Nhiều người mất tâm mất tích như một cơn gió chẳng kịp thổi ngang qua cuộc đời ta. Nhưng khi họ nói đến ta, họ luôn cho mình cái quyền như thể họ là người tài giỏi, đủ tầm nhìn để biết ta là người như thế nào. Và có lẽ họ cũng cho họ được quyền sống chung với ta, cùng ta nếm trải hết những thương đau, cho nên hiểu ta được nhiều đến mức như thế chăng? Nhiều người thậm chí chưa từng gặp mặt ta dù chỉ một lần. Họ nghe những người bên cạnh họ nói những điều không tốt về ta, họ cũng cho rằng đó là đúng. Một người thật sự có giáo dục, có tu dưỡng sẽ dùng tấm lòng thiện lương, bao dung để giúp người khác trở nên tốt đẹp hơn. Thật ra, đó cũng là đang giúp cho bản thân trở nên tốt đẹp hơn. Người biết cách làm khoảnh khắc qua đi, để biết ơn những gì ta đang có và những gì vũ trụ trao tặng cho ta. Bạn đang xem video trên kênh YouTube Sống Vui Mỗi Ngày. Rất nhiều lần, chúng ta đã để mối quan tâm về quá khứ và tương lai xen vào giữa hiện tại. Chúng ta cũng dần trì hoãn việc hưởng thụ niềm vui và luôn chờ đợi để được hạnh phúc. Chờ mình trở nên xinh đẹp, chờ ngày mình kiếm được nhiều tiền, chờ đến khi con cái mình trưởng thành, chờ tìm được công việc tốt hơn, chờ gặp người xứng đáng hơn, chờ một ngày chủ nhật, chờ một thứ gì đó tốt hơn trong
Như ai đó đã từng nói, hạnh phúc không phải là đích đến mà là hành trình. Trên hành trình đó sẽ có những lúc chúng ta mỏi mệt, sẽ có những nỗi sợ ghé ngang, sẽ là những ngày thấy mình lạc lõng và vô định. Nhưng đó vẫn luôn là hành trình của riêng mỗi người. Bạn phải tự hoàn thành nó mà không cần so sánh mình với người khác, để cố chạy thật nhanh và quên đi điều gì mới thật sự quan trọng ở thời điểm hiện tại. Bởi ai cũng có một tiến trình riêng. Chỉ cần bạn tin vào tiến trình của riêng mình và chú tâm bước đi thật vững chãi, thành quả không phải ở cái đích cuối cùng mà luôn ở trong mỗi bước chân bạn đi. Hạnh phúc luôn ở giây phút hiện tại, và bạn xứng đáng hạnh phúc ngay từ bây giờ. Khi cuộc sống ngày càng hiện đại, sống ở hiện tại là một việc chẳng dễ dàng gì. Chẳng khó để bắt gặp hình ảnh của những cuộc hò hẹn mỗi người cầm trên tay một chiếc smartphone. Chúng ta ở bên cạnh người mình thương yêu quý mến, nhưng lại bị cuốn theo những thứ vui khác, những tin tức, những câu chuyện, những hình ảnh trên mạng xã hội. Chúng ta không hoặc chưa bao giờ thật sự hiện diện để lắng nghe và để thấu hiểu đối phương. Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã từng nói một câu như thế này: sự có mặt chính là món quà lớn nhất bạn có thể dành tặng cho những người bạn thương yêu. Sự có mặt cho phép chúng ta được hiện diện, được sống với khoảnh khắc hiện tại. Đôi khi chúng ta quên mất việc phải có mặt ở đâu đó, để rồi quên cả cái cách cảm nhận những hạnh phúc nhỏ bé, không biết cách chú tâm để thật sự sống. Vậy nên, sống ở hiện tại chỉ đơn giản là khi bạn học được cách hiện diện trong mỗi khoảnh khắc, ở đây, bây giờ. Biết ơn những gì mình đang có. Mỗi ngày đều viết ra ít nhất 5 điều khiến cho mình biết ơn và đọc thành tiếng. Đó là cách chúng ta có thể trân quý hơn hiện tại, cũng là cách mà chúng ta có thể kiểm soát bản thân trước những thú vui, những ham muốn. Đưa tâm trí về hiện tại. Làm việc với tâm trí lan man chẳng dễ dàng gì, vì cái đầu của chúng ta luôn suy nghĩ không ngừng. Khi thấy tâm trí lan man và biết rằng mình đang thật sự không hiện diện, đừng cố gắng thay đổi ngay lập tức mình đi, để thôi hoài nghi bản thân và ngừng so sánh mình với người khác. Ta làm chủ được mình để không bị chi phối bởi ngoại cảnh, để ngừng nghĩ về quá khứ, ngừng lo lắng về tương lai và tập trung cho hiện tại. Ta tự do, ta sống và thật sự sống cuộc đời của chính ta ngay tại đây và vào lúc này. Chánh niệm bao trùm lên nhiều điều ý nghĩa cho cuộc sống, là sống thật với bản thân, là chấp nhận không có gì là mãi mãi, là hiểu được giá trị của sự sẻ chia thực sự. Đừng nói với ai đó rằng mày hãy nín khóc đi khi họ sụt sùi sau lần đầu thất tình. Cứ để họ khóc và chấp nhận thực tế rằng mình đang đau khổ. Khoan dung với bản thân là chấp nhận cho những cảm xúc, dù là tiêu cực nhất, trôi qua trong tâm trí. Không phải gồng mình lên chống chọi dù đã quá mệt mỏi. Hơn cả, sống ở hiện tại còn là khi vứt bỏ bản ngã của mình, để không còn bị giới hạn bởi góc nhìn hạn hẹp của mình. Ta chấp nhận sự khác biệt và sống hài hòa với con người, với thiên nhiên. Ta dùng trí tuệ và tình yêu bên trong chính mình để lan tỏa những giá trị ý nghĩa lớn lao hơn cho đời, và để đưa sự sống vươn đến ngày mai. Giá trị của hạnh phúc nằm trong sự cảm nhận về thực tại. Bạn không thể hạnh phúc khi cứ đắm đuối trong những ý niệm về tương lai, luôn sống với tư tưởng rằng cố lên, rồi một ngày nào đó mình sẽ hạnh phúc. Một ngày nào đó, điểm dừng của tâm trí bạn sẽ lại hướng về một tương lai được cho rằng đầy đủ hơn, hoàn thiện và duy mỹ hơn. Người trẻ học cách sống chánh niệm để trân trọng giá trị của cuộc sống. Người trưởng thành học cách sống chánh niệm để luôn luôn yêu thương, hòa hợp với thiên nhiên, với con người, tránh áp đặt góc nhìn của mình, quan điểm của mình lên mọi sự vật, sự việc. Đã bao giờ có ai đó nói rằng còn được thở là còn may mắn khi bạn vẫn còn đang sống không? Chúng ta chỉ có thể ý thức về việc thở khi ý thức được sự hiện diện của bản thân trong khoảnh khắc này, không phải ở quá khứ hay tương lai. Bạn luôn được dạy phải sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, nhưng không ai để ý tới những thứ tưởng như hiển nhiên của khoảnh khắc, hơi thở. Chỉ khi sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc thì chúng ta mới thực sự hiểu được ý nghĩa của cuộc sống này. Tôi cũng tin rằng chánh niệm là cách để chúng ta hiểu hơn về sự khoan dung và gây dựng lòng trắc ẩn trong mỗi người. Lòng trắc ẩn là một phẩm chất bắt
cho một bài học. Dù chánh niệm không thể giải quyết mọi vấn đề của chúng ta, nhưng sẽ giúp chúng ta thay đổi thái độ nhìn nhận vấn đề. Trong cuộc sống, trước khi dùng quan điểm cá nhân để đánh giá, phán xét, bình phẩm bất kỳ một vấn đề nào, chúng ta có thể lia ống kính quan sát của mình đa chiều hơn, nhìn nhận mọi thứ đang diễn ra theo cặp mắt khách quan, suy nghĩ cho ta, cho người, đặt ta là người, để từ đó đưa ra kết luận qua những khía cạnh mà bản thân đã quan sát được.